Khi đi làm, chắc hẳn chúng ta không quá xa lạ với hình ảnh một ai đó bị trễ giờ, có thể là đồng nghiệp xung quanh, là team của mình, ngay cả sếp của mình và cũng có thể là chính mình trong đó. Trễ giờ có thể nhìn thấy trong nhiều tình huống khác nhau như đi làm trễ, tham dự trễ một cuộc họp hay nộp báo cáo trễ. Và trong T-Shape for Grow ngày hôm nay, chúng ta sẽ nói về việc trễ giờ họp và gửi báo cáo trễ. Đầu tiên, trễ giờ họp, đó là khi mọi người đã vào cuộc họp đúng giờ và mình vẫn chưa tới, nếu như mình đang nói là họp trực tiếp, hoặc là mình vẫn chưa vào trong call nếu như mình họp online. Trần đã từng nghe một bạn kể lại rằng bạn bị sếp mắng vì vào họp muộn với khách hàng 5 phút, kèm với câu nói rằng em chỉ vào muộn có 5 phút mà sếp đã khó chịu vậy rồi. Em thấy có gì đâu mà phải căng thẳng thế không nhỉ? Để trả lời cho điều này, dĩ nhiên chúng ta cần biết được người khác sẽ đánh giá như thế nào về việc bạn đi trễ và hệ quả có thể có của việc đi trễ này là gì. Về việc đánh giá hay cách nhìn của người khác chắc chắn sẽ không thể tốt hay tích cực được. Và sẽ càng tệ hơn nếu như nhìn thấy bạn trễ chỉ cần vài lần. Đi trễ có thể khiến cho người khác đánh giá bạn là người không quản lý và sắp xếp thời gian hiệu quả, hoặc bạn thiếu tôn trọng người khác, hay bạn không chuyên nghiệp hoặc thiếu tính kỷ luật trong công việc. Dù là đánh giá như thế nào thì bạn thấy đó đều không tốt cho bạn, cho cả cá nhân và phát triển trong công việc. Bởi lẽ bạn khó có được sự tin tưởng của người khác, cũng như nếu như đặt bạn vào những vị trí cao hơn, ví dụ ở vai trò quản lý team, bạn sẽ khó để trở thành một hình mẫu tốt, hay người ta còn gọi đó là role model cho các bạn bên dưới. Bạn nói các bạn bên dưới có thể sẽ không nghe khi rõ ràng bạn cũng đang không làm tốt điều này. Còn nếu bạn không nói gì cả thì cả team đều không có tính kỷ luật về mặt giờ giấc. Bên cạnh đó, trong những buổi họp với khách hàng, nếu đó là khách hàng mới, khi bạn đi trễ, bạn sẽ khó tạo được ấn tượng tốt với khách hàng, dẫn đến việc bạn khó có thể có được khách hàng tiềm năng này. Còn nếu như đó là khách hàng cũ và nội dung buổi họp quan trọng hay căng thẳng khi đang có những vấn đề cần giải quyết, thì việc bạn đi trễ sẽ càng không thể chấp nhận được. Vậy nếu như họp 9 giờ sáng, em chỉ cần đến đúng 9 giờ là được đúng không? Câu trả lời sẽ là không, vì khi chúng ta nói về việc đúng giờ cho cuộc họp, chúng ta cần đảm bảo cuộc họp có thể bắt đầu đúng giờ, và trong trường hợp này là phải bắt đầu đúng 9 giờ. Vậy thì hãy đảm bảo rằng chúng ta phải có mặt ở nơi cần họp tầm 10 hay 15 phút trước cuộc họp. Điều đó sẽ giúp cho chúng ta có thể trừ hao những trường hợp như thủ tục đi vào tòa nhà, văn phòng, chờ thang máy lâu, nhất là vào những giờ cao điểm, và thời gian chúng ta cần để set up trình chiếu khi cần, vì nên nhớ rằng hoàn toàn có thể có những vấn đề về lỗi kỹ thuật có thể xảy ra. Trong trường hợp họp online, việc tham gia vào đường link cuộc họp sớm sẽ giúp chúng ta kiểm tra và có thể xử lý sớm những vấn đề như đường truyền Internet hay là mic có vấn đề hay không. Tuy nhiên, cũng có một lưu ý nhỏ là bạn cũng đừng nên đến quá sớm, đặc biệt khi họp với những khách hàng, để tránh việc khách hàng cảm thấy như bạn đang hối họ. Ở vấn đề thứ hai là trễ giờ nộp báo cáo hay một yêu cầu nào của người khác không đúng như thời gian mà mình đã hứa. Cho dù là với khách hàng, với sếp, với các thành viên trong nhóm hay đồng nghiệp ở bộ phận khác, việc bạn giao trễ hơn so với thời gian bạn đã nói ban đầu đều khiến cho người khác khó chịu, và dĩ nhiên nếu việc này lặp đi lặp lại vài lần, bạn đã đánh mất niềm tin của người khác dành cho bạn. Rất khó để mọi người đưa cho bạn những thử thách lớn hơn. Vậy làm sao để chúng ta có thể tránh được việc này? Đầu tiên đó là có kế hoạch rõ ràng và cụ thể để bạn biết rõ mình cần làm trong thời gian bao lâu, và hãy nhớ, hãy cho mình thêm thời gian so với dự kiến, vì bạn sẽ phòng cho những công việc quan trọng và cấp bách có thể chen ngang vào việc mà mình đang làm. Trong những trường hợp và báo cáo hay dự án quan trọng, hãy xem xét việc thường xuyên cập nhật tiến trình cho những người mà bạn cần gửi, và ngay khi bạn lường trước có nguy cơ trễ hẹn, hãy cân nhắc xem có ai hay việc gì cần làm để bạn có thể yêu cầu được hỗ trợ. Chúng ta có thể có xu hướng im lặng và tự mình âm thầm làm, cho đến khi không thể thu xếp được nữa thì có thể đã quá muộn. Vì vậy, hãy đánh giá tình hình và đưa lên giải quyết kịp thời, thay vì chờ đến lúc cuối cùng. Điều này cũng sẽ cho thấy được việc bạn có trách nhiệm với công việc, cũng như giải quyết tình huống như thế nào. Đến trường hợp xấu nhất là chắc chắn sẽ trễ, thì cần thông báo càng sớm càng tốt cho người cần nhận, và đồng thời chủ động thông báo thời gian cụ thể mà bạn có thể gửi là khi nào. Cuối cùng, do đã có khá nhiều năm làm dịch vụ khách hàng, Trân nhận thấy có một sự khác biệt về cách hiểu giữa agency và khách hàng. Cụ thể là khi chúng ta nói sẽ gửi vào cuối ngày, khách hàng thường sẽ nghĩ đó là 5 giờ 30 chiều, nhưng có thể ý của bạn đó là gửi đi trước 12 giờ đêm. Khi bạn nói công việc này có thể mất từ 3 đến 5 ngày, khách hàng sẽ nghĩ là 3 ngày,
và sau đó sẽ gọi bạn nếu đến ngày thứ 3 mà vẫn chưa nhận được. Vì vậy, hãy cố gắng nói thời gian giao càng cụ thể càng tốt để tránh những hiểu nhầm không cần thiết nhé. Đúc kết lại, ở chia sẻ T-Shape for Grow này, Trân sẽ muốn các bạn nhớ đến 5 điều này. Hãy có mặt ở nơi cần họp 10 đến 15 phút trước giờ họp và lưu ý hãy đến trước sếp của mình nhé. Có kế hoạch công việc rõ ràng, ước lượng được thời gian cần làm một công việc nào đó. Nên có thêm thời gian so với thời gian ước lượng để phòng hờ những việc nằm ngoài dự kiến có thể xen vào. Cập nhật thường xuyên tiến độ công việc cho những người có liên quan. Yêu cầu sự hỗ trợ từ sếp hay đồng nghiệp khi cần thiết để đảm bảo tiến độ và chất lượng của công việc. Nếu như các bạn có những tips nào khác có thể chia sẻ thì các bạn hãy comment vào đây để cùng chia sẻ nhé. Nếu các bạn thấy hay, đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.